quẹt đây phải không? Chuối cho mình chuối à. Đi hả? Ngậm nó nổ con ơi. Đang chụm lửa và hấp bánh bao đây nha mọi người. Những ngày cuối tuần rảnh rỗi đây. Dịch bệnh không biết làm gì hết. Trời thì mưa gió. Kia ngồi nhìn cái gì đó? Ô đừng có cắn quẹt con. Cắn nó bể luôn á, nó đổ ra đâu nó bể luôn á. Nó không cái gì luôn á. Ghê. Mickey dành Mickey nè, Mickey dành Mickey nè, Mickey luôn á. Mickey luôn á.
Nằm trên nằm ra nước hắn trên nằm nước Có đi ra kia nữa. Dưa đó. Chưa chín nha, bánh chưa hấp mà. Chưa hấp bánh mà. tí nữa hết rồi ta con đến là con gái chứ. Miki đang ngồi đợi mình hấp bánh bao đi nha mọi người. Hôm nay sẽ làm món bánh bao đó. Cho Miki ăn một lần nữa. Miki đang chờ đợi nước sôi. Đây mẹ, bắt ký cho. Đây. Nha. Miki bắt ký bắt rặn là Miki thích lắm. Làm chút, chưa được. Chưa được. Làm đây mẹ bắt cho. Rồi ăn nó thấy đồ ăn là nó hư quá. Bánh chưa kịp khô lông mà. Chưa có được ăn đâu, phải nằm chờ đợi nước chưa sôi là bánh sẽ chưa có chín chưa. Bánh chín Miki. Bánh chín rồi đây nha mọi người. Bánh nở như bánh bò luôn. Tuyệt vời ánh mặt trời. Bánh này chưa hấp nha mọi người, bánh này đã hấp rồi nha. Hấp rồi là nó sẽ nở lớn hơn một tí nữa ha.
bánh bao không nhân nha mọi người, nhưng mà có sữa nha. Từ từ mẹ thổi. Nóng. Nóng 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 nóng. Mẹ thổi đã, nóng quá. Nóng không? Ki thích ăn cái này lắm nha mọi người, rất là tham ăn luôn. Mặc dù bánh còn rất là nóng nhưng mà Miki cũng ăn rất là vội vã luôn. Con gái chăm ăn quá, con gái ơi, con gái ơi. Con gái chăm ăn quá, con gái ơi. Chưa hấp xong đâu nha mọi người, nhưng mà vì Miki đói bụng cho nên vội vã, cho nên cho Miki ăn trước nha. Ngon không? Nó ngon con gái không?